Máy quay của lễ trao giải Magnolia đã ghi lại phản ứng thoáng qua của Tiêu Chiến, môi anh mím chặt, người ngả ra sau, ánh mắt hướng lên trần nhà, tạo nên sự tương phản rõ rệt với những nụ cười lịch sự xung quanh. Khoảnh khắc một giây đó như đóng băng thời gian, phản ứng bất thường của Tiêu Chiến khi tên Dương Tử được xướng lên giống như một nhát dao cứa vào lớp vỏ hào nhoáng của ngành giải trí, hé lộ sự yếu đuối và mâu thuẫn thực sự đằng sau những người nổi tiếng. Khoảnh khắc im lặng này đã châm ngòi cho một cuộc tranh luận sôi nổi trên mạng, khiến chúng ta tự hỏi, liệu chúng ta đang theo đuổi những thần tượng hoàn hảo, hay chúng ta đang nhìn thấy con người thật của họ? Điều đáng chú ý là khoảnh khắc tên Dương Tử được xướng lên tại lễ trao giải Magnolia diễn ra hoàn toàn bình thường, ánh đèn chiếu sáng Dương Tử và mọi thứ diễn ra theo kế hoạch. Nhưng ngay lập tức, máy quay đột ngột chuyển sang cận cảnh Tiêu Chiến, không báo trước, khiến mọi người nín thở. Khung hình đó như thể thời gian đã đóng băng, môi Tiêu Chiến mím chặt, người hơi ngả ra sau và ánh mắt vô định. Phản ứng này ngay lập tức làm dấy lên một cuộc tranh luận sôi nổi trên mạng. Tại sao anh ấy lại phản ứng như vậy? Phải chăng những suy nghĩ sâu kín nhất của anh ấy đã bị phơi bày? Hay anh ấy đã biết trước điều gì đó? Không ai có thể chắc chắn, nhưng tác động của cảnh quay này lớn hơn nhiều so với một cảnh quay bình thường. Tiếng vỗ tay vẫn tiếp tục, người dẫn chương trình đọc lời thoại như thường lệ và mọi người đều nở nụ cười lịch sự, dường như đều đang diễn theo kịch bản. Chỉ có phản ứng của Tiêu Chiến như một nhát dao, xé toạc sự bình tĩnh của mọi người. Chi tiết này vô cùng tiết lộ, không giống như một sự thay đổi cảnh quay thông thường, nó giống như một tấm gương, phản chiếu sự dễ tổn thương thực sự đằng sau hậu trường của một người nổi tiếng. Một số người cho rằng phản ứng này phản ánh những cảm xúc phức tạp của Tiêu Chiến, có lẽ là một ký ức không thể nói ra, một bí mật chưa được công bố, hay sự nhạy cảm đặc biệt đối với một cái tên nào đó. Hiện chưa có xác nhận chính thức, nhưng cư dân mạng đã bắt đầu nhiều suy đoán khác nhau. Một số người tin rằng đây là sự phơi bày vô tình, một cái gai trong mắt anh ấy, trong khi những người khác nghĩ rằng anh ấy đã bị tổn thương bởi một từ ngữ nhạy cảm nhưng đang cố gắng hết sức để kiềm chế bản thân trước công chúng. Suy nghĩ kỹ hơn, cảnh quay này cũng phản ánh một vấn đề xã hội sâu sắc hơn. Người nổi tiếng luôn được bao phủ bởi vẻ hào nhoáng, nhưng những khoảnh khắc như thế này cho chúng ta thấy, dù hào nhoáng đến đâu, nó cũng không thể che giấu những điểm yếu của bản chất con người sâu bên trong. Có người cho rằng đây không phải là phản ứng bình thường, mà là một biểu tượng nhắc nhở chúng ta rằng ngay cả dưới ánh đèn sân khấu, trái tim con người vẫn phức tạp và dễ tổn thương. Nhiều ý kiến trái chiều lan truyền trên mạng, những người ủng hộ Tiêu Chiến tin rằng đó chỉ là sự mất kiểm soát nhất thời, dù sao thì người nổi tiếng cũng là người bình thường với áp lực và cảm xúc. Một nhóm khác lại cho rằng phản ứng này quá bất thường, nếu nó xảy ra thường xuyên, điều đó cho thấy anh ấy đang gặp rắc rối bởi những mâu thuẫn nội tâm. Thậm chí có người còn nói đùa rằng đó là sự phản kháng thầm lặng của trái tim. Bất kể sự thật là gì, cảnh tượng này nhắc nhở chúng ta rằng thế giới của danh vọng và tiền tài, cả trên sân khấu và ngoài đời, phức tạp hơn nhiều so với những gì chúng ta tưởng tượng. Điều đáng chú ý nhất là khoảnh khắc im lặng này đã khơi dậy rất nhiều suy đoán. Người bình thường nghĩ rằng diễn viên và ca sĩ phải hoàn hảo trên sân khấu, nhưng trên thực tế, những cảm xúc ẩn giấu trong trái tim họ còn chân thực hơn cả ánh đèn sân khấu. Giống như người trong cảnh này, dường như họ đang nói, tôi có thể mỉm cười với các bạn, nhưng ai có thể nhìn thấy những vết nứt trong trái tim tôi. Và kỳ vọng của công chúng đối với người nổi tiếng đã trở thành một ảo tưởng về sự hoàn hảo. Đó là vấn đề nằm ở chỗ đó. Điều này phản ánh cuộc giằng co giữa giả tạo và thực tế. Trong ngành giải trí, người nổi tiếng được kỳ vọng phải quyến rũ, phải luôn nở nụ cười rạng rỡ, nhưng họ cũng phải liên tục kìm nén con người thật của mình. Phản ứng của Tiêu Chiến có thể chỉ là một lỡ lời nhất thời, nhưng nó cho chúng ta thấy rõ, trong giới hào nhoáng này, sự chân thành thực sự vô cùng hiếm hoi. Ý kiến của cư dân mạng ngày càng đa dạng,
Có người ủng hộ, có người đặt câu hỏi, có người đùa cợt, và có người bày tỏ sự tiếc nuối. Nhiều người thốt lên, chỉ cần nhìn vào khoảnh khắc này, bạn có thể thấy người nổi tiếng phải chịu áp lực lớn đến mức nào. Những người khác suy đoán, liệu có phải một bí mật riêng tư đã bị bại lộ? Xét cho cùng, đời tư của người nổi tiếng từ lâu đã bị phơi bày rồi. Nhưng điều không thể tránh khỏi là chi tiết nhỏ này đóng vai trò như một gợi ý, kết nối tất cả những bí ẩn chưa được giải đáp. Cá nhân tôi nghĩ khoảnh khắc này khiến chúng ta phải suy ngẫm liệu chúng ta đang theo đuổi thần tượng hoàn hảo hay đang nhìn thấy con người thật của họ. Tiêu Chiến có thể chỉ là một nghệ sĩ, nhưng phản ứng của anh ấy giống như vô số người nổi tiếng khác, phản ánh bản chất con người mâu thuẫn, dễ tổn thương và thậm chí có phần bất lực. Dương Tử và Tiêu Chiến đứng cách nhau 3 hoặc 4 người, mắt họ không hề chạm nhau, vậy mà điều này đã tạo ra 230.000 chủ đề thịnh hành. Phản ứng hóa học trên màn ảnh của họ là không thể phủ nhận, nhưng ngoài đời, họ thậm chí còn không dám tương tác đằng sau, cặp đôi hoàn hảo, trong mắt khán giả là sinh kế của 12 hợp đồng quảng cáo, 3 bộ phim truyền hình hạng S đang chờ phát hành và một đội ngũ hàng trăm người. Cái giá của việc không giả vờ là một canh bạc mà không một ngôi sao chính thống nào trong ngành giải trí Trung Quốc có thể gánh nổi. Nội dung được tạo bởi AI, hậu trường sự kiện Weibo Night 2025, Dương Tử, tay cầm chai nước khoáng gần hết, đứng ở rìa đám đông kiểm tra lịch trình ngày hôm sau với trợ lý của mình. Không xa đó, Tiêu Chiến vừa kết thúc một cuộc phỏng vấn nhóm, nhận micro từ một nhân viên. Hai người cách nhau 3 hoặc 4 người, mắt họ không hề chạm nhau, thậm chí không chào hỏi. Khi máy quay lia qua khung cảnh, hơn 230.000 cuộc thảo luận liên quan đã tràn ngập các chủ đề thịnh hành đêm đó. Hashtag thăng TSEOATSOFLOVECOUPLE thu hút hơn 2 tỷ lượt xem chỉ sau một đêm, và phần bình luận tràn ngập những tin nhắn hy vọng cặp đôi sẽ đưa ra thông báo chính thức. Một số người thậm chí còn tìm lại những đoạn phim hậu trường từ lần hợp tác năm 2019 của họ, trong Lời thề tình yêu, tạo ra cả những khoảnh khắc chạm nhẹ giữa các đầu ngón tay khi họ đưa nước cho nhau. Nhiều người đã chỉ ra sự chênh lệch tuổi tác giữa hai người. Tiêu Chiến sinh năm 1991, còn Dương Tử sinh năm 1992, cách nhau chưa đầy 1 năm. Chiều cao của họ trên thảm đỏ hoàn toàn phù hợp, và phong thái tự nhiên, thoải mái của họ khi ở bên nhau khiến người hâm mộ không thể tìm thấy bất kỳ khuyết điểm nào về ngoại hình. Những người trong ngành từng làm việc với họ nhận xét riêng rằng họ hầu như luôn diễn xuất hoàn hảo cùng nhau chỉ trong một lần quay, không cần phải chỉnh sửa cảm xúc nhiều lần, ngay cả những sắc thái tinh tế trong ánh mắt cũng khớp nhau hoàn hảo một mức độ ăn ý hiếm thấy giữa các diễn viên nổi tiếng. Tuy nhiên, không ai dám so sánh sự ăn ý trên màn ảnh này với một mối quan hệ ngoài đời thực. Dương Tử đã hoạt động trong ngành giải trí 26 năm, sống dưới ánh đèn sân khấu từ những ngày còn là ngôi sao nhí. Cô đã chứng kiến quá nhiều cặp đôi yêu nhau trên phim trường, rồi chia tay chưa đầy 6 tháng sau khi công khai mối quan hệ, khiến sự nghiệp của họ lao dốc và mất hơn chục hợp đồng quảng cáo. Trong một cuộc phỏng vấn năm 2023, cô ấy nói rằng giờ đây cô ấy ưu tiên kịch bản khi nhận vai diễn. Và thứ hai, cô ấy cân nhắc xem liệu nhóm của mình có thể hoàn toàn tách biệt công việc và cuộc sống cá nhân hay không. Cô ấy sẽ không mang cảm xúc trên màn ảnh vào đời thực như hồi đầu tuổi 20. Sau khi Tiêu Chiến nổi tiếng nhanh chóng vào năm 2019, anh ấy đã giữ sạch sẽ trong 5 năm. Nhóm của anh ấy đã tuyên bố rõ ràng vào năm 2020 rằng trong giai đoạn sự nghiệp thăng tiến, anh ấy sẽ không xem xét các mối quan hệ cá nhân, giữ khoảng cách an toàn với tất cả các bạn diễn, thậm chí yêu cầu nhân viên có mặt trong các buổi gặp gỡ riêng tư. 3 vai diễn phim truyền hình nghiêm túc mà anh ấy có được năm ngoái đều thông qua các buổi thử vai. Những người trong ngành luôn coi anh ấy là người ổn định, và không ai tin rằng anh ấy sẽ mạo hiểm một mối quan hệ không có kết quả vào giai đoạn quan trọng nhất của sự nghiệp.
Trong ngành giải trí Trung Quốc hiện nay, các mối quan hệ của những người nổi tiếng không bao giờ thực sự là vấn đề riêng tư giữa hai người. Năm 2024, một nam ngôi sao hàng đầu bí mật công khai mối quan hệ tình cảm, dẫn đến việc mất ngay 8 hợp đồng quảng cáo trong cùng ngày. Các thương hiệu đòi bồi thường hơn 20 triệu nhân dân tệ, tất cả các bộ phim truyền hình tiếp theo của anh đều bị hoãn lại và anh không xuất hiện trước công chúng trong suốt một năm. Hiện tại, Dương Tử đang có 12 hợp đồng quảng cáo với các thương hiệu quốc gia và 3 bộ phim truyền hình sắp tới của cô đều là những dự án hàng đầu. Bất kỳ dấu hiệu nào về mối quan hệ tình cảm đều có thể gây ra sự sụt giảm mạnh doanh thu quảng cáo cho các dự án của cô, làm gián đoạn kế hoạch quảng bá. Những nguồn lực chính thống mà cô đã dày công xây dựng trong hơn 2 thập kỷ có thể biến mất chỉ sau một đêm. Nhiều khán giả cho rằng họ đang giả vờ cao thượng, lập luận rằng sự ăn ý trên màn ảnh của họ là không thể phủ nhận, nhưng họ lại sợ cả việc tương tác ngoài đời. Nhưng không ai nghĩ đến cái giá mà họ phải trả cho sự can đảm này. Dương Tử năm nay 33 tuổi. Trong giới diễn viên, cô đã đến tuổi phải khẳng định vị thế của mình thông qua công việc. Cô ấy đã dành 3 tháng liên tục quay phim Chang Xiangxi, chỉ ngủ 4 tiếng mỗi ngày để xây dựng lại danh tiếng từ một ngôi sao nhí trở thành một nữ diễn viên được kính trọng. Khó có khả năng cô ấy để một mối quan hệ không chắc chắn phá hỏng tất cả những nỗ lực trước đó của mình. Tiêu Chiến 34 tuổi. Anh ra mắt trong một nhóm nhạc nam và dành 7 năm đóng các vai phụ trước khi cuối cùng được công nhận với một bộ phim truyền hình duy nhất. Giờ đây, công chúng mới bắt đầu công nhận khả năng diễn xuất của anh trong các bộ phim truyền hình nghiêm túc, và các dự án sắp tới của anh đều hướng đến các giải thưởng. Nếu tin đồn hẹn hò xuất hiện, hình ảnh công chúng mà anh đã xây dựng trước đây sẽ sụp đổ, và sinh kế của toàn bộ đội ngũ hàng trăm người của anh sẽ bị ảnh hưởng. Người hâm mộ trên mạng liên tục kêu gọi một thông báo chính thức, nhưng không ai thực sự xem xét những hệ lụy thực tế đối với họ. Trong báo cáo năm 2025 về giá trị thương mại của người nổi tiếng, phí quảng cáo cho các ngôi sao độc thân nổi tiếng cao hơn 47% so với những người nổi tiếng đang công khai mối quan hệ. Nhiều thương hiệu đã đưa rõ ràng điều khoản tiết lộ mối quan hệ vào hợp đồng của họ, yêu cầu người nổi tiếng phải trả gấp 3 lần phí quảng cáo nếu họ công khai mối quan hệ của mình. Họ không hề không biết khán giả coi thế nào là một cặp đôi hoàn hảo, và họ cũng không hoàn toàn thiếu những khoảnh khắc thu hút lẫn nhau. Trong quá trình quay phim Phần đời còn lại của tôi, Tiêu Chiến đã che chở Dương Tử khỏi những fan cuồng, và Dương Tử đã bí mật đặt thuốc hạ sốt ở cửa xe anh khi anh bị sốt. Những khoảnh khắc nhỏ bé này chân thực hơn bất kỳ bộ phim nào trên màn ảnh. Tuy nhiên, sau khi quay phim xong, họ ngầm trở lại là những đồng nghiệp bình thường, ngay cả những cuộc trò chuyện trên WeChat của họ cũng chỉ xoay quanh công việc. Nhiều người nói rằng họ quá lý trí, tính toán cảm xúc quá rõ ràng và thiếu lãng mạn. Nhưng trong ngành giải trí Trung Quốc, cái giá của việc không giả vờ là điều mà người bình thường không thể nào gánh nổi. Bạn đã bao giờ thấy một diễn viên dựa vào sự nổi tiếng dám công khai mối quan hệ khi đang ở đỉnh cao sự nghiệp mà vẫn giữ được tất cả nguồn lực và danh tiếng của mình chưa? Dương Tử sẽ bước sang tuổi 40 trong vài năm nữa. Cô ấy hiểu rõ hơn ai hết việc tìm được một người phù hợp để tin tưởng giao phó cuộc đời khó khăn như thế nào. Nhưng cô ấy cũng biết rằng những lựa chọn mà cô ấy đang có bây giờ là điều cô ấy đã giành được sau hơn 20 năm làm việc chăm chỉ. Nếu cô ấy vứt bỏ tất cả vì một mối quan hệ chóng vánh, bốc đồng, cô ấy sẽ mất cả sự tự tin để lựa chọn bạn đời trong tương lai. Tiêu Chiến cũng vậy, ở tuổi của anh ấy đã cân nhắc việc lập gia đình, nhưng anh ấy không chỉ mang theo cuộc sống của mình mà còn cả đội ngũ đã vất vả làm việc vì anh ấy trong nhiều năm, cùng với các nền tảng và đội ngũ sản xuất đã mang đến cho anh ấy cơ hội. Anh ấy không thể mạo hiểm, cũng không thể chấp nhận rủi ro. Sự thu hút trên phim trường là có thật, sự ăn ý trên màn ảnh là có thật, và họ tạo nên một cặp đôi hoàn hảo cũng là có thật. Nhưng trước thực tế, những điều này mong manh như giấy,
dễ dàng tan vỡ bởi một cơn gió. Không ai dám bước đi bước đó, và không ai sẵn lòng hy sinh toàn bộ sự nghiệp được xây dựng trong hơn nửa cuộc đời cho một mối quan hệ không chắc chắn này. Tương lai sẽ ra sao? Khoảnh khắc được ghi lại này có thể chỉ là một chủ đề nóng, thoáng qua, nhưng những suy ngẫm mà nó để lại còn sâu sắc hơn bất kỳ lời nói nào. Trong thời đại mà sự giả dối hữu hình và sự thật vô hình đan xen, ai có thể đảm bảo rằng không có nỗi buồn thầm lặng đằng sau vẻ hào nhoáng. Chúng ta chỉ có thể hy vọng rằng những khoảnh khắc tương tự sẽ không trở thành bóng tối vĩnh viễn đối với người nổi tiếng, và công chúng có thể khoan dung hơn. Nếu không, không chỉ Tiêu Chiến mà tất cả những người đứng dưới ánh đèn sân khấu một ngày nào đó có thể mất đi chút tự do cuối cùng của mình.